sáng lại thời tiết lại buồn ngủ chết. Đã đang ngủ cả đêm rồi. Qua dã trận rượu về về hôm nay mắt cứ mờ tì tới sáng cứ chảy nước mũi thôi. Mệt thật. Cái này vẫn có thể là vẫn còn mưa mà không? Thấy ở chỗ thằng Thủy, chúng nó mất rồi. Rơi trong gầm bàn này, gầm ấy.